Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài đặt driver nha. Có kết quả rồi cả nhà. Sau khi mình đang cài driver Vega nè, máy bị treo máy rồi. Hiện tại là không tác động gì được, máy đã bị treo. Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhan Fit. Trên tay của mình là một laptop Acer Nitro, mã máy là AN515-56 và máy này của một quý khách ở Sài Gòn nhờ qua video này của mình, và nấy tin tưởng mình và gửi xuống cho mình kiểm tra và sửa chữa, và nấy báo tình trạng là máy này nó bị lỗi Vega giống như video của mình. Thời gian hiện tại bây giờ là 11 giờ 50 phút. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa máy này nhé các bạn. Ok, mời các bạn đón xem. Vô. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra phần cứng xem như thế nào. Các thiết bị đã nhận hết. Card màn hình onboard đã nhận. Và đây là card màn hình rời. Đây là không nhận dạng được nè, và báo dấu chấm than. Card màn hình onboard đã nhận này. Còn đây card màn hình rời, hiện tại là không nhận và báo dấu chấm than. Giờ mình sẽ cập nhật driver thử xem. Update driver, Start auto. Rồi bây giờ mình cho cập nhật toàn bộ lại hết driver. Đây, mình chọn download luôn. Mình sẽ chờ đợi cho Windows này update nha. Sau khi mình update Windows xong, bây giờ mình sẽ tiến hành mình update lại driver Vega xem như thế nào. Vẫn báo update. Thời gian mà chờ đợi update Windows thì quá lâu. Giờ mình sẽ tiến hành mình tải driver trực tiếp từ chân chủ về luôn, và mình cài vào thử xem như thế nào. Rồi mình chọn setup. Yes. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài đặt driver nha. Có kết quả rồi cả nhà. Sau khi mình đang cài driver Vega nè, máy bị treo máy rồi. Hiện tại là không tác động gì được, máy đã bị treo. Giờ chỉ còn cách là mình ấn nút nguồn và để cho tắt máy. Mình bắt đầu mình tiến hành tháo máy. Mình vặn tất cả các ốc ở mặt sau của máy. Tiếp đến mình sẽ tách cái mặt đê ra. Mình sẽ cách ly cục pin ra. Để loại trừ cái máy này mình nghi khả năng là cái card màn hình nó lỗi cao, nhưng mà để loại trừ mình sẽ tiến hành mình nạp BIOS trước nha cả nhà. Mình sẽ fit BIOS này trước để xem như thế nào. Đây là file BIOS chính em đã lưu lại. Đây, dung lượng là 16 MB và em đã tải trực tiếp về trên hãng về, và em đã extract BIOS đây. Đây là BIOS new, và cái BIOS SN này là em ép cái số series tab từ con BIOS cũ qua. Giờ em sẽ tiến hành em nạp BIOS mới vào. Mở phần mềm đọc BIOS, read ID. Đây, nhận dạng con BIOS rồi. Bây giờ em sẽ tiến hành em xóa. Quá trình xóa đang diễn ra. Đã xóa thành công. Giờ em sẽ chọn Open. Em sẽ chọn tới đường dẫn đến cái file mà em mới fit ở xong. Này, file BIOS new. Và em chọn ghi. Quá trình nạp BIOS đã hoàn thành. Sau đó tiến hành cấp nguồn.
kích nguồn. Ok, máy lên hình nha cả nhà. File BIOS vậy mình chép vô là file BIOS ok. Cái file đó mình lấy từ trên hãng về mà. Bây giờ chỉ còn chờ kết quả có thay đổi gì không. Đã vào Windows, vào tiến hành kiểm tra phần cứng liền. Driver VGA chưa nhận. Bây giờ em sẽ tiến hành em setup lại ha. Cái file này mình tải về rồi nè. Em search thử rồi coi update nó nhận không. Phải bắt update nữa. Giờ em sẽ tiến hành em setup ha. Setup. Yes. Chờ kết quả có thay đổi gì không. Ok, đã nhận card rồi nhé cả nhà. RTX này Gamer đã hoàn thành, máy không treo. Gamer VGA đã nhận đây, RTX 1650. Ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình khởi động lại máy để cho nó nhận cái Gamer này lại hoàn chỉnh. Và trong quá trình khởi động máy xem có bị lỗi gì nữa không. Bây giờ mình đi set máy nha. Đã vào lại Windows. Kiểm tra lại thiết bị phần cứng. Device Manager. Display. Ok, không vấn đề nhé cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ download cái phần mềm để em test cái VGA này xem có ổn không. Sẽ tải cái phần mềm test cái card. Đây, em vào trang web của phần mềm test card ha. Xuống phần download. Và download Windows 64 bit và phiên bản là setup. Download. File đang tải về. Đã tải hoàn thành. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở file. Cài đặt mình chọn Z. Nhấn vào AFK tôi chấp nhận. Sau đó là net. Tạo biểu tượng ngoài desktop. Net. Install. Net. Finish. Cái độ màn hình là Full HD là 1920 x 1080. VGA là GeForce GTX 1650. Sau đó mình chọn Run. Ok, FPS lên tới 54%. Ồ, bị treo rồi cả nhà ơi. Vậy xác định là chip VGA này đã lỗi nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo bên ra và mình bóc chip VGA này ra. Tháo máy. Mình sẽ tháo pin ra trước. Mình sẽ tháo toàn bộ những cái cáp. Cáp đèn tín hiệu, cáp phím, cáp chuột, cáp led phím và pin CMOS mình tháo luôn. Cáp anten wifi, jack fan và cái jack fan bên đây luôn. Cáp nối tín hiệu bên cái bo phụ bên đây mình cũng tháo ra luôn. Cáp wifi và M2 và mình cũng sẽ tháo ra luôn. Cáp màn hình mình sẽ tháo ra luôn. Mở ốc của cái tản nhiệt này ra. Làm đã nhận VGA tốt rồi nhưng mà cũng chưa ổn không cả nhà.
Mình sẽ lấy cái tản nhiệt lên. Bước kế tiếp mình sẽ tháo toàn bộ những ốc bên mainboard này. Kiểm tra sơ bộ xem còn ốc không. Mình nhấp nhẹ men lên. Đây còn dắt lo. Tháo dắt lo ra luôn. Ok, đã lấy được men ra nha cả nhà. Gam bắt buộc thì mình lấy ra luôn. Lấy miếng nắp nhôm bảo vệ của cái con chip card màn hình nè. Mình tiến hành mình vệ sinh cái keo tản nhiệt ha. Vệ sinh cho sạch keo. Rồi bên siêu mình cũng vệ sinh luôn. Vệ sinh xong thì mình sẽ tiến hành mình tháo cái chân của cái đế ốc ha. Hai cái bát mặt ở mặt dưới nè. Sẽ dùng cái máy khò mình khò cho nó sấy nó nóng lên, cho cái giãn cái miếng keo hai mặt này ra. Mình sẽ dùng cái nhíp mình đẩy nhẹ trên cái mặt cái chân ốc nè. Đã lấy được cái đế ra. Và xung quanh đây chip nè, có keo mà để bảo vệ chip nè. Giờ mình sẽ tiến hành mình lấy keo ra luôn. Kiểm tra xem coi còn sót keo hay không. Sót mình sẽ lấy những cái miếng keo nằm ở dưới cái mặt dưới của con chip nè. Sau khi mình đã lấy keo 4 góc con chip, bây giờ mình sẽ tiến hành đưa mainboard này lên máy đóng chip. Mình sẽ bóc con chip ga này ra nhé cả nhà. Chip đã đạt nhiệt độ chảy chì. Giờ mình sẽ bóc con chip ra. Ok nhé cả nhà. Chip xếp ga đã được mình bóc ra khỏi mainboard đây. Chip xếp ga nhé cả nhà. GTX 1650. Mình sẽ vệ sinh những cái sạch những cái chân chì cũ ha. Mình vệ sinh con mở hàng cho con chip sạch sẽ.
Chipset chân mình đã làm vệ sinh sạch sẽ ha cả nhà. Giờ mình sẽ để chipset sang một bên. Tiếp đến mình sẽ vệ sinh cho sạch bên cái mainboard. Đây mình cảm giác là thấy còn bị ít mỡ, mình sẽ bôi thêm một lớp mỡ hàn vào. Vệ sinh sạch chân chì, bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cho sạch mỡ hàn. Vệ sinh chân chì bên mainboard đã hoàn thành. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình làm cái chân chì bi cho chiếc card màn hình này nhé cả nhà. Mình bôi mỡ hàn vào 4 góc ha. Và đây cái lưới làm chân đây, để mình coi cái chì sử dụng này là chì bao nhiêu. Chì đây để là 0.5, chì 0.5 ha cả nhà. Chì 0.5. Mình test thử cái chì 0.5 coi cái chì này nó có lọt được cái lưới này không. Chì 0.5 đạt nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em khò 4 viên bi cho vào 4 con góc của chipset ha. Em sẽ bôi mỡ vào cho chipset, bôi một lượng vừa đủ ha. Giờ mình sẽ gắn cái lưới vào. Đây có làm dấu đây, chân số 1, và trên chipset cũng có hình mũi tên là chân số 1 ở đây. Giờ em sẽ canh lưới. Ok, lưới đã vào chân chip ha. Bây giờ em sẽ đổ chì bi vào trong cái khuôn lưới này, cho tất cả các bi vào trong cái lưới hết, vào cho đúng cái lỗ chân chip. Mình để gãi chì bi lên xong, giờ mình sẽ kiểm tra có thiếu những bi nào mình sẽ gấp thêm vào những cái bi đó cho đủ. Tất cả bi đã vào rồi, đều vào đủ ha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em khò cho những cái chì bi này nó dính vào chipset. Tiến hành em sẽ khò ha. Chân chipset đây mình đã làm chân bi đầy đủ hết đây, tất cả đã hoàn thiện. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái mainboard lên, mình tiến hành mình sẽ bôi một lớp mỡ hàn lên cái mạch này, mạch chân chì của chipset.
và mình canh chipset vào. Đây đúng vị trí, đây cái hình mũi tên là số 1. Và trên main đây cũng có hình mũi tên, mình để vào cho đúng vị trí và sau đó mình đưa lên máy đóng chip, mình đóng chip ha. Chip ga mình đã đóng vào xong rồi nè, giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cho sạch sẽ ha. Mình sẽ tiến hành mình gắn lại cái miếng nhôm này, và không quên gắn lại cái miếng bát đế ốc này. Mình sẽ lấy nguyên cụm màn hình lên và mình gắn cái mainboard này vào đúng vị trí như ban đầu, cho vào các cổng ha. Vướng cái dắt lo nè, mình sẽ lấy cái dắt lo ra. Mình sẽ lấy những cái sợi cáp này lên. Kế tiếp mình sẽ dặn ốc cái mainboard lại nha, cho nó cố định cái mainboard lại. Nha, mình sẽ gắn lại những cái cáp vào luôn. Cáp bo USB gắn vào luôn. Tín hiệu báo đèn led đây. Cáp phím, cáp chuột, led bàn phím, dắt lo gắn luôn. Không quên bôi cái keo tản nhiệt lên nha cả nhà. Đó, mình bôi một lượng vừa đủ. Sau đó mình gắn cái tản nhiệt vào. Cáp anten wifi gắn vào cái đường này, và cáp màn hình cũng thế. Đó, mình gắn vào đây luôn. Sẽ đưa cái tản nhiệt này vào đúng vị trí. Mình vặn ốc lại nha. Mình vặn ốc tạm lại trước cho cố định cái tản nhiệt. Sau khi cố định thì mình siết cứng luôn. Gắn cái rắc quạt vào. Phía bên đây luôn. Gắn cái dắt quy ra vào. Nằm vị trí này. Dỡ miếng keo rồi mình dán lại. Còn card wifi này tạm thời mình chưa gắn ha. Mình sẽ dán ở cho nằm đây. Và mình sẽ gắn cây gam vào thử. Ôi. Sẽ đưa cái dây anten wifi qua đây đi, cho đừng vào quẹt vào mainboard. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào nè. Mở máy. Hồi hộp và chờ đợi xem video này mình đóng lại rồi còn hoạt động bình thường hay không, có thay đổi gì không. Ok, máy còn hoạt động nha cả nhà. Đây, còn lên hình đây. Ok nha cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ rút nguồn ra.
Em gắn lại cái card wifi ha. Đây. Gắn lại cái dây cáp anten wifi. Màu đen thì theo màu đen, màu trắng thì theo màu trắng. Tiếp đến sẽ vặn ốc lại. Còn một thanh gam em gắn vào luôn. Pin CMOS em gắn vào luôn. Đây cái M2 em gắn vào luôn. Để cho vào cái Windows để mình thử. Ốc của fan nè, vặn ốc của fan này luôn. Tiến hành cấp nguồn vào. Mở máy. Hồi hộp và chờ đợi. Giờ em sẽ kiểm tra xem còn nhận cái card Vega hay không. GTX 1650. Hồi hộp và chờ đợi, hồi hộp và chờ đợi. Display ok. Các màn hình onboard XE Graphics và Nvidia GTX 1650 vẫn còn nhận tốt nha cả nhà. Giờ còn bước quan trọng thì em sẽ test cái card này có nó còn hoạt động ok không, nó còn bị treo hay không. Rồi em chọn run, đầu test nha. FPS ok, con này 1650 mà FPS là 53, vậy là quá ok nha cả nhà. Đó, em thấy có hiệu năng hơi khác rồi đó, nãy giờ mình vừa mở lên tầm vài giây là nó treo rồi. Giờ em sẽ hiện tại cho nó chạy tiếp xem như thế nào. Thời gian bắt đầu sửa cái máy này là hồi nãy mình nhớ là 11 giờ 50 phút. Thời gian hiện tại bây giờ là 3 giờ 23 phút sáng luôn rồi cả nhà. Cũng như gần trắng đêm rồi đó. Thấy vậy là ok rồi cả nhà ơi. Ok rồi đó. Thời gian hiện tại chạy nãy giờ được bao lâu rồi? Chạy được 53 giây. Giờ mình chờ xem cái phần mềm này test card màn hình này chạy trong vài phút xem như thế nào. Chứ mình thấy đã hiệu năng rồi cả nhà ơi. Phần mềm test nãy giờ thì hiện tại là thời gian là hơn 4 phút nha cả nhà, là 4 phút 23 giây. Rồi vậy đó, thành công cả nhà ơi. Ok. Bây giờ thì mình chỉ còn gáp lại máy hoàn thiện và test máy thêm và mai bàn giao cho khách. Thời gian hiện tại bây giờ cũng là gần 4 giờ cả nhà. Máy đã ok, em đã dán tem thương hiệu của em vào. Bước kế tiếp mình sẽ gắn cục pin vào, sau đó là vặn ốc. Gắn jack pin lại vào. Giờ này nói chuyện muốn hết lên tiếng rồi cả nhà ơi. Bây giờ cả nhà xem kênh của mình thấy hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Còn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình bỏ chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Giờ mình gắp máy tiếp đây. Còn bước cuối cùng. Vì thời gian em làm việc này không cố định. Thì sáng điện thoại thường là những cái mối hàng của em á, những cái mối mà khách hàng em làm lâu á, anh em kỹ thuật rồi á, đều biết hết. Từ 9 giờ trở lên mới liên hệ mới gặp em được. Tại giờ này em còn làm mà sao em thức sớm nổi. Giọng giờ nó khô khan luôn rồi, hết hơi luôn rồi. Giờ em gắp xong cái máy này và em bắt cho nó hát test rồi là em đi ngủ thôi. Hoàn thành nhé cả nhà. Mở máy test. Ok, máy lên thành tốt. Bây giờ em để cho máy chạy hoạt động và bây giờ em tắt máy em đi ngủ thôi. Chúc cả nhà ngủ ngon. Bye bye.